Linh miêu tai đen, tên tiếng Anh của nó là Carrot Cow, thường được gọi là linh miêu sa mạc, nhưng thực tế chúng không giống với linh miêu thực thụ, loài mà tiếng Anh gọi là lynx. Đôi chân của linh miêu tai đen dài hơn, thân hình mảnh mai hơn và đuôi của chúng cũng dài hơn rất nhiều so với linh miêu thực thụ. Chỉ có đôi chân sau to lớn, săn chắc và mạnh mẽ của chúng mới thực sự giống với loài lynx. Linh miêu tai đen quả thật là một sinh vật vô cùng thú vị, nhưng chúng thực sự không được nhiều người biết đến. Vì vậy, kênh Động vật Facts đã tìm hiểu về loài sinh vật này và đúc kết được một số thông tin thú vị muốn chia sẻ với các bạn. Tên khoa học: linh miêu tai đen là tên gọi thông dụng của loài mèo này, trong khi Carrot Cow là tên khoa học của nó. Loài mèo này thuộc họ Felidae. Tên gọi Carrot Cow bắt nguồn bởi từ Karakulas trong tiếng Thổ Nhĩ Kỳ, với nghĩa là tai đen. Về kích thước, chiều dài từ đầu đến thân của linh miêu tai đen đực là 78 đến 108 cm, trọng lượng từ 7 đến 19 kg. Đối với con cái, chiều dài từ đầu đến thân của chúng là 71 đến 103 cm, có trọng lượng từ 7 đến 16 cân. Về chế độ ăn, linh miêu tai đen là loài động vật ăn thịt, vì vậy chúng thường săn các loài động vật có vú nhỏ, chim và loại gặp nhấm. Một số nghiên cứu ở Nam Phi cho biết linh miêu tai đen thường sẽ săn các loài trong bộ linh dương như linh dương xám Cape, linh dương hoảng thông thường, cừu, dê, chuột Karoo, chuột rock, hyrax, thỏ rừng và một số loài chim. Trong một nghiên cứu ở miền Tây Ấn Độ thì chế độ ăn của linh miêu tai đen phần lớn đều là các loài động vật gặm nhấm. Loài sinh vật này lựa chọn thức ăn từ nhiều nguồn khác nhau, nhưng chúng có xu hướng tập trung vào những nguồn dồi dào nhất. Đôi khi linh miêu cũng sẽ ăn cỏ và nho để giúp cho hệ thống miễn dịch và dạ dày của chúng có thể loại bỏ bất kỳ loài ký sinh trùng nào ký sinh trong cơ thể. Hơn nữa, các loài linh dương có kích thước lớn hơn như linh dương kudu non, linh dương bụi rậm, linh dương impala, linh dương núi và linh dương nhảy cũng có thể là mục tiêu của linh miêu. Các loài động vật có vú thường chiếm ít nhất khoảng 80% khẩu phần ăn của loài mèo này. Thằn lằn, rắn và các loài côn trùng thường ít khi bị linh miêu tai đen săn bắt hơn. Ngoài ra, ở Nam Phi, các nhà nghiên cứu đã ghi nhận rằng linh miêu cũng săn các loài gia súc nhỏ ở những khu vực chăn nuôi cừu và dê. Nhưng gia súc chỉ là một phần nhỏ trong chế độ ăn của chúng, và thường sẽ săn theo mùa và thời điểm con mồi hoang dã trở nên khan hiếm. Về môi trường sống, linh miêu tai đen sống trong nhiều môi trường sống khác nhau. Chúng có thể được tìm thấy trong những rừng cây thông thường hoặc rừng cây bụi, đồng bằng, đồi đá và các bụi rậm. Tuy nhiên, linh miêu tai đen thích các môi trường ở ven rừng, ví dụ như nơi tiếp giáp giữa rừng cây và đồng cỏ hơn những khu vực khác. Ngoài ra, linh miêu tai đen cũng có thể được tìm thấy trong các dãy núi Ethiopia thuộc vùng Ethiopia ở châu Phi với độ cao hơn 3.000 m. Chúng cũng thích những nơi có khí hậu khô cằn cùng với những tán lá mỏng. Và ở các khu vực châu Á, các nhà khoa học đã quan sát thấy chúng sống trong những khu rừng và hiếm khi sống ở các môi trường nhiệt đới hoặc sa mạc. Linh miêu tai đen có sống cùng nhau không? Linh miêu là loài mèo hoang dã có lối sống đơn độc. Chúng chỉ sống một mình hoặc sống theo từng cặp. Đàn linh miêu duy nhất mà chúng ta có thể nhìn thấy trong môi trường tự nhiên là những con linh miêu cái cùng với đàn con. Những con linh miêu trưởng thành thường thích dành phần lớn thời gian trong ngày cho các hoạt động săn bắt. Chúng giao tiếp với nhau như thế nào? Linh miêu tai đen cũng giống như tất cả các loài săn mồi khác, chúng có thính giác và thị giác rất nhạy bén. Trong điều kiện nuôi nhốt, linh miêu có thể phát ra những tiếng kêu rất chói tai. Loài này phát ra tiếng rừ rừ khi chúng cảm thấy thoải mái. Hơn nữa, chúng cũng có thể phát ra những tiếng kêu khác như tiếng kêu meo meo, tiếng huýt sáo, tiếng gầm gừ và tiếng thở phì phì. Linh miêu tai đen thường im lặng và không phát ra tiếng kêu nào, nhưng trong một số tình huống nhất định, chúng cũng có thể hét lên như báo hoa mai vậy. Trong mùa giao phối, linh miêu giao tiếp bằng cách chạm vào cơ thể nhau hoặc phát ra tiếng gầm gừ. Trong trường hợp muốn đưa ra cảnh báo cho những kẻ xâm phạm lãnh thổ, thì linh miêu sẽ cào móng vuốt trực tiếp lên thân cây hoặc tiết ra mùi hương đặc biệt để cho những con linh miêu khác nhận biết khu vực đó đã được chiếm đóng và tránh xa.
Ngoài ra, trong một số trường hợp nhất định, những người làm việc tại các vườn bách thú đưa ra suy đoán rằng linh miêu còn dùng búi tai của chúng để làm phương tiện giao tiếp với nhau. Linh miêu tai đen có thể di chuyển nhanh đến mức nào? Giống như tất cả các loài mèo khác, linh miêu tai đen cũng rất nhanh nhẹn. Nhờ vào đôi chân sau chắc khỏe giúp chúng có thể chạy và nhảy rất xa. Loài mèo này có thể chạy với tốc độ tối đa là 80,5 km/h và có thể chạy nhanh hơn các loài động vật nhanh nhẹn như linh dương và đà điểu một cách dễ dàng. Linh miêu tai đen có nguy hiểm không? Do mất môi trường sống, linh miêu tai đen phải lang thang đến các khu dân cư và trong một số trường hợp được ghi nhận là đã tấn công con người cùng với gia súc và các loài động vật được chăn nuôi trong nông trại. Linh miêu có những móng vuốt sắc nhọn giúp chúng leo trèo trên những cành cây và chúng sử dụng khả năng leo trèo của mình để ẩn nấp hoặc giấu con mồi trên cây để con mồi không bị các loài ăn xác thối và các loài động vật khác lớn hơn chúng ăn mất. Linh miêu tai đen có thể nhảy cao đến mức nào? Linh miêu có thể nhảy lên không trung tới độ cao 4 mét, tương đương với chiều cao của một con hươu cao cổ cái. Đôi chân sau chắc khỏe giúp chúng bật nhảy lên không trung, góp phần khiến chúng trở nên thành thạo trong việc leo trèo và săn mồi. Với khả năng đặc biệt này mà linh miêu tai đen có thể bắt được vịt, ngỗng và các loài chim khi chúng đang bay. Mặc dù linh miêu tai đen nhảy rất cao, nhưng chúng vẫn có thể tiếp đất mà không hề bị thương. Về kẻ thù tự nhiên, sư tử và linh cẩu là hai kẻ thù chính của linh miêu tai đen trong tự nhiên. Cả ba loài động vật này đều săn mồi trên các thảo nguyên. Vì vậy, chúng hoàn toàn có khả năng đối đầu với nhau vào một thời điểm nào đó. Tốc độ là một trong những yếu tố giúp linh miêu tai đen phòng thủ tốt nhất để có thể chống lại những kẻ săn mồi này. Ngoài ra, bộ lông của linh miêu tai đen có thể giúp chúng ngụy trang trong các thảm thực vật nhạt màu và những bãi cát trong môi trường sống của mình. Đôi khi linh miêu cũng sẽ nằm dài trên mặt đất để những kẻ săn mồi không phát hiện ra chúng. Linh miêu tai đen có thính giác vô cùng nhạy bén với 20 chiếc cơ có thể di chuyển hai tai theo nhiều hướng khác nhau và điều chỉnh vị trí của tai để có thể nghe thấy âm thanh nhỏ nhất mà con mồi phát ra. Về sinh sản, linh miêu tai đen là loài đa phối nhóm, nghĩa là hai hoặc nhiều con đực sẽ giao phối với hai hoặc nhiều con cái. Chúng có thể giao phối vào bất kỳ thời điểm nào trong năm, nhưng thường giao phối nhiều nhất vào khoảng tháng 8 cho đến tháng 12. Thời gian mang thai của linh miêu cái từ 10 đến 11 tuần. Sau đó sinh ra 3 con non vào mỗi lứa. Các bà mẹ thường dành nhiều thời gian và sức lực cho con của chúng. Những hang động, hốc cây hoặc hang đã bỏ hoang thường là nơi linh miêu cái sinh con và sống ở đó trong tháng đầu tiên khi con được sinh ra. Sau đó linh miêu cái sẽ liên tục đưa bầy con từ nơi này sang nơi khác, và trong lúc này con non đã bắt đầu chơi đùa và ăn thịt. Việc cai sữa thường xảy ra vào khoảng 15 tuần tuổi, nhưng để con non thực sự độc lập phải đến khi chúng được 5 đến 6 tháng tuổi. Linh miêu tai đen trưởng thành về mặt giới tính khi chúng khoảng 6 đến 24 tháng. Đôi khi linh miêu tai đen sẽ giấu con mồi trên cây. Cũng giống như báo hoa mai, linh miêu đôi khi để dành bữa ăn cho những ngày sau đó. Vì vậy chúng sẽ mang bất kỳ con mồi nào mà chúng săn được giấu trên cây. Điều này thực sự thú vị vì nó đại diện cho lối sống có kế hoạch của loài. Hành vi này có nhiều khả năng xảy ra hơn khi lãnh thổ của linh miêu tai đen bị trùng lặp nhiều với loài linh cẩu. Vì linh cẩu là một loài cơ hội và xảo quyệt. Chúng sẽ không ngần ngại đến trộm con mồi mà linh miêu tai đen săn được trong ngày hôm đó. Vì vậy, những con mèo rừng đôi khi phải giấu con mồi của chúng khỏi tầm với của những con linh cẩu xảo quyệt này. Linh miêu tai đen là loài động vật dễ thích nghi. Sinh sống chủ yếu ở khu vực Nam Phi. Vì vậy, chúng đã quen với thời tiết khắc nghiệt và nguy hiểm vào những thời điểm tốt nhất hoặc tồi tệ nhất trong năm. Vì vậy, chúng có thể thích nghi cực kỳ tốt khi hạn hán kéo dài. Bất kể hạn hán kéo dài bao lâu, chúng vẫn có thể đáp ứng đủ lượng nước mà cơ thể cần bằng cách uống chất lỏng từ con mồi của chúng. Điều này nghe có vẻ kinh tởm, nhưng nó góp phần chứng tỏ khả năng thích nghi với môi trường của loài sinh vật này. Linh miêu tai đen chủ yếu sống về đêm. Việc có thể nhìn thoáng qua hình ảnh những chú mèo hoang hùng vĩ này vào ban ngày là điều vô cùng khó khăn. Các nhà nghiên cứu quan sát thấy chúng hiếm khi đi săn vào ban ngày ở Nam Phi.
nhưng chúng thường hoạt động mạnh mẽ hơn vào ban đêm. Vào buổi trưa khi thời tiết bắt đầu trở nên oi bức, nếu linh miêu ra ngoài hoạt động sẽ khiến cho da của chúng mất nước nhanh hơn so với khi ra ngoài vào ban đêm. Một lần nữa, điều này làm nổi bật khả năng thích nghi với những điều kiện khắc nghiệt của những con linh miêu sa mạc thảo vát này. Một nghiên cứu ở Nam Phi cho thấy linh miêu tai đen hoạt động mạnh nhất khi nhiệt độ không khí xuống dưới 20 độ C và các hoạt động sẽ ngừng lại khi nhiệt độ ngày càng cao hơn. Tốc độ và sự nhanh nhẹn của linh miêu tai đen đã giúp chúng trở thành một thợ săn lão luyện và có thể hạ gục con mồi to gấp 2 đến 3 lần kích thước của chúng. Những con mèo lớn này thậm chí có thể xoay người và thay đổi hướng giữa không trung. Linh miêu sẽ rình rập con mồi cho đến khi con vật chỉ cách chúng khoảng 5 mét và sau đó sẽ phóng đến để bắt lấy con mồi. Trong khi những con mồi có kích thước lớn như linh dương thường sẽ bị chết ngạt vì bị linh miêu cắn vào cổ, thì những con mồi có kích thước nhỏ hơn sẽ bị giết bằng một vết cắn ở sau gáy. Và linh miêu sẽ ăn thịt con mồi ngay lập tức, chúng ít khi mang con mồi đi để giấu. Các nhà khoa học còn quan sát thấy linh miêu tai đen bắt đầu ăn thịt linh dương từ các bộ phận ở phía sau trước. Đôi khi chúng có thể sẽ ăn xác thối, mặc dù điều này không thường xuyên được quan sát thấy. Ngoài ra, linh miêu tai đen thường phải cạnh tranh với cáo, sói, báo hoa mai và linh cẩu để kiếm mồi. Phạm vi lãnh thổ của linh miêu phụ thuộc vào môi trường sống của chúng, có thể từ 13 đến hơn 2.600 km vuông. Lãnh thổ của con đực đôi khi sẽ trùng lặp với lãnh thổ của một số ít con cái ở gần đó. Video của kênh hôm nay sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn và xin hẹn gặp lại vào video tiếp theo.